Chào các bạn nhé, mình đã đang test một cái đơn hàng khoảng gần 20 chiếc loa AZ HL10 Plus. Cấu hình của nó là bass đôi 20, giá rất rẻ, âm thanh thì lại bao đỉnh luôn nha. Khách hàng chốt liên tục luôn ạ. Và mời tất cả các bạn thưởng thức âm thanh của nó.